Tri Gundam, một trong những mobile suit mang tính biểu tượng nhất của vũ trụ Gundam Seed. Trong nguyên tác, Tri mang số hiệu GATX-105 và phi công điều khiển chính là Kira Yamato, một thiếu niên thiên tài bị cuốn vào chiến tranh ngoài ý muốn nhưng lại sở hữu năng lực điều khiển mobile suit vượt xa người thường. Kira còn có người chị em sinh đôi là Kagali Yula Atha, người về sau trở thành phi công của Tri Crew. Không dừng lại ở Tri, Kira Yamato còn là người điều khiển những huyền thoại khác như là Freedom Gundam, Tri Freedom và Mighty Tri Freedom. Những cái tên đã quá quen thuộc đối với đông đảo fan Gundam suốt nhiều thế hệ. Bằng một cách thần kỳ, mình đã tậu em Metebuild Tri Infinity với giá 6 triệu đồng. Về lịch sử phát hành thì em nó có 2 đợt. Đợt đầu tháng 6 năm 2019 bán độc quyền tại sự kiện triển lãm Metebuild Infinity. Đợt 2 tháng 1 năm 2020 mở pre-order trên Tamashii Web. Cả hai đợt đều niêm yết ở mức 16.247 Yên. Nhưng điều làm giá thực sự biến động lại là giai đoạn từ 2020 đến 2022. Bandai liên tiếp tung ra nhiều biến thể và các gói Tri Pack khác nhau, khiến thị trường phụ kiện và các bản Tri sôi động hẳn lên. Vì vậy, giá nó tăng chóng mặt luôn. Mình may mắn mua được ở 6 triệu, một cú đi khiến mình cười méo luôn. Nhưng đến hiện tại thì giá của em nó đã dần quay về đúng với giá trị thực, sau giai đoạn bị đẩy quá cao. Mặt trước hộp nổi bật với chữ Metebuild, Tri tạo dáng chiến đấu cực ngầu trên nền tối. Bên trong hộp, hãng bố trí 2 khay nhựa và một hộp mút đựng nhân vật chính. Khay nhựa 1 chứa các phụ kiện chiến đấu gồm khiên, mối nối khiên, súng, cặp sừng sơ cua, 2 con dao và 4 cặp bàn tay thay thế. Khay nhựa còn lại là phần trưng bày. Sách hướng dẫn 4 mặt là mình cho điểm cộng nữa. Đối với mình thì gặp kiểu này đúng nghĩa là khỏe người, khỏe não, khỏe luôn cả quay. Súng trường, vũ khí tầm xa của Tri, có thể dễ dàng phá hủy ZGMF 1017 Jin chỉ với một phát bắn. Khi không cầm trên tay, súng có thể treo ở giáp hông hoặc gắn ở phía sau lưng. Nhìn rất gọn gàng, đúng chất cơ động của Tri. Như Tri Crew, phiên bản Tri Infinity được trang bị một cặp dao găm. Bên trái là cặp sừng của Tri Infinity, còn bên phải là sừng của Tri Crew để mọi người so sánh trực tiếp cho sự khác biệt. Phần khiên cũng tương tự như vậy. Riêng súng và dao găm thì mình không so sánh vì nhìn qua thấy gần như giống nhau hoàn toàn. Phiên bản Tri Infinity được cung cấp đủ 2 khớp A và B, giúp giữ Tri ở tư thế bay trên cao rất chắc chắn. Trong khi đó, Tri Crew lại không có khớp B, điều khá khó hiểu. Tri Crew ra sau mà lại bị thiếu mất một khớp quan trọng như vậy. Đợt này là không chật nữa nha, mình dùng cái cân của mẹ mà.
Phần kết, mình có một chút chia sẻ cá nhân như sau. Chai Infinity là hàng sự kiện nên nó sẽ có tấm bìa hộp bên ngoài. Chỉ cần nhìn vào lớp bìa là biết ngay hàng event. Màu sơn hoàn thiện, phối màu chuẩn theo nguyên tắc. Tiếc chỗ 2 hoặc 3 bàn tay thay thế có ghẻ rất dễ nhận thấy, cảm giác cầm rất là đầm tay. Một điểm mình thích hơn chai Crew là súng treo sau lưng chắc chắn hơn hẳn. Bạn là người thích bow sáng tạo thì em này đúng là mảnh đất màu mỡ. Mà quan trọng, sau này còn có nhiều gói chai pack bán riêng để thay qua thay lại, chơi rất linh hoạt. Cái này mình không chắc nha, nhưng mình nhớ không lầm thì em này không có hàng nhái, nên mọi người kiếm hàng đã qua sử dụng, không nhất thiết phải săn hàng mới cho tốn kém. Chai Infinity không có beam saber, không phải thiếu đâu, đây là dụng ý của hãng. Muốn có beam saber thì phải mua gói Alia chai pack. Một chuyện khôi hài nữa, khớp của chai Infinity và chai Crew như kiểu nghịch nhau vậy. Chai Infinity thì lỏng khớp khuỷu tay, chai Crew thì lỏng khớp gập hông, khớp gập gối. Trong khi đó Infinity thì lại không. Mình nói dựa trên hai con Metabuild mình đang sở hữu. Không biết mẫu của mọi người có giống như mình không? Nếu có, để lại bình luận cho mình biết nha. Bye bye, mình xin kết thúc bài review đây.